Berlin, mùa xuân năm 1945. Thành phố cháy trong biển khói. Tiếng pháo, tiếng thép và tiếng gầm của xe tăng Liên Xô hòa vào âm thanh cuối cùng của một đế chế đang sụp đổ. Trong 7 ngày, hơn 2,5 triệu binh sĩ, 6.000 xe tăng và 40.000 khẩu pháo đã trút hỏa lực vào trái tim Đức Quốc xã. Gần 180.000 người ngã xuống trong trận chiến cuối cùng ấy. Từ silo Heights đến mái vòm Reichstag, từng tấc đất của Berlin bị giành giật bằng máu, bằng khói và bằng ý chí không lùi. Đây không chỉ là chiến thắng, mà là bản án chấm dứt đệ tam đế chế. Hồ sơ quân giới sẽ cùng bạn bước vào những giờ phút cuối cùng ấy, nơi mỗi viên đạn đều mang theo dấu chấm hết của một thời đại. Đừng quên đăng ký kênh để không bỏ lỡ những hồ sơ quân sự đã định hình thế giới. Mùa xuân năm 1944. Sau 3 năm bị dồn ép, cục diện chiến tranh ở châu Âu đã đảo chiều. Hồng quân Liên Xô, với hơn 6,5 triệu binh sĩ trên toàn mặt trận, giành lại thế chủ động chiến lược. Những chiến dịch mùa đông trước đó, Leningrad, Korsan, Crimea đã đẩy quân Đức lùi hàng trăm cây số. Trên bản đồ tại Moscow, mũi tên đỏ giờ chọc thẳng vào trung tâm Belarus, cánh cửa dẫn đến Berlin. Trong các phòng họp của Điện Kremlin, Stalin và các nguyên soái vạch kế hoạch cho đòn quyết định. Chiến dịch được đặt mật danh Bagration, theo tên vị tướng anh hùng thời Nga Hoàng. Mục tiêu, tiêu diệt cụm tập đoàn quân trung tâm của Đức Quốc xã, với gần 600.000 quân, và mở đường trực tiếp sang lãnh thổ Đức. 4 phương diện quân được huy động: Belorussia số 1 do nguyên soái Rokossovsky chỉ huy, Belorussia số 2 của Zakharov, Belorussia số 3 của Chernyakhovsky và Baltic số 1 do Bagramian lãnh đạo. Tổng lực hơn 2.300.000 binh sĩ, 5.800 xe tăng và pháo tự hành, 33.000 khẩu pháo, cùng hơn 5.000 máy bay chiến đấu. Ở Berlin, Hitler vẫn tin rằng tuyến phòng ngự phía đông đủ mạnh để chặn đứng bất kỳ cuộc tấn công nào. Ông gọi giải đất quanh Vitebsk, Oksa và Mogilev là ban công Belorussia, tấm khiên thép bảo vệ nước Đức. Trong niềm tin mù quáng ấy, Hitler ra lệnh điều phần lớn xe tăng Panther và Tiger về miền Nam để chuẩn bị cho những đòn phản công tưởng tượng quanh sông Pripyat. Khi chiến dịch Bagration bắt đầu, các cỗ xe tăng đó đã ở cách chiến trường hơn 200 cây số. Ngày 20 tháng 5 năm 1944, tại Kremlin, Stalin và Rokossovsky tranh luận căng thẳng. Stalin muốn đánh thẳng vào Bobruy. Rokossovsky phản đối, cho rằng tuyến đó đã bị Đức chuẩn bị sẵn. Ông đề nghị mở 2 hướng tấn công, từ Rogachev và Parichi, để tạo thế gọng kìm. 2 lần Stalin nổi giận đuổi ông ra khỏi phòng, và 2 lần, vị nguyên soái quay lại, bình tĩnh nói, tôi tin rằng chỉ có 2 mũi tấn công mới mang lại chiến thắng. Cuối cùng, Stalin gật đầu, tốt, làm theo cách của ông. Sau cuộc họp đó, cỗ máy khổng lồ bắt đầu vận hành trong im lặng. Các đoàn tàu chỉ di chuyển ban đêm. Liên lạc vô tuyến bị cấm. Hàng trăm xe tăng hạng trung T-34, phiên bản 85, cùng pháo tự hành hạng nặng ISU-152 và Su-76 được che kín dưới rừng ngụy trang. Những cây cầu, kho xăng, trại lính giả được dựng lên để đánh lừa trinh sát Luftwaffe. Đài phát sóng giả lập tín hiệu di chuyển của quân dự bị khiến tình báo Đức tin rằng Hồng quân sẽ tấn công vào Ukraine hoặc Balkan. Cả một quân đoàn bóng ma được điều khiển bằng tín hiệu điện tử, âm thanh và khói lửa giả, một màn nghi binh quy mô chưa từng có trong chiến tranh hiện đại. Khi bình minh ngày 23 tháng 6 năm 1944 ló dạng, pháo binh Liên Xô đồng loạt khai hỏa. Trên hơn 1.000 cây số mặt trận, hàng chục nghìn khẩu pháo đồng thanh nổ súng, biến tuyến phòng thủ Đức thành biển lửa. Trong 72 giờ đầu tiên, phương diện quân Belorussia số 1 chọc thủng phòng tuyến Mogilev và Bobruy. Ở phía bắc, Chernyakhovsky tiến nhanh hơn 60 cây số mỗi ngày. Toàn bộ tập đoàn quân số 4 của Đức bị bao vây. Những điện báo cuối cùng từ mặt trận gửi về Berlin chỉ có vài chữ: không còn dự bị, không còn liên lạc, chúng tôi đang tàn rã. Trên thực địa, các chi tiết nhỏ đôi khi quyết định cục diện. Trong vùng đầm lầy phía tây Belorussia, tướng Pavel Batov, chỉ huy tập đoàn quân số 65, phát hiện đội trinh sát của mình dùng những đôi giày đan bằng thân cói để vượt bùn mà không sa lầy. Ông lập tức ra lệnh mở một con đường ván dài 20 cây số xuyên đầm. Để tránh bị phát hiện, gỗ được cưa cách chiến tuyến 15 cây số, giáp lại bằng đinh thép trong đêm tối. Nhờ con đường ấy, cả xe tăng và pháo tự hành nặng cũng vượt qua được vùng đất mà quân Đức cho là không thể tiếp cận. Tại Berlin, Bộ Tổng tư lệnh Đức rơi vào hỗn loạn. Các báo cáo dồn dập về, Mogilev mất liên lạc, Bobruy thất thủ, Vitebsk bị bao vây. Hitler nổi cơn thịnh nộ, ra lệnh tử thủ và cấm rút lui. Nhưng mọi thứ đã vượt ngoài tầm kiểm soát. Trong vòng 1 tháng, 28 sư đoàn Đức bị xóa sổ, hơn 300.000 binh sĩ chết hoặc bị bắt. Cụm tập đoàn quân trung tâm, xương sống của phòng tuyến phía đông, biến mất khỏi bản đồ. Đối với Liên Xô, đây là chiến thắng chiến lược quan trọng nhất kể từ Stalingrad. Hồng quân đẩy lùi mặt trận Đức thêm 600 cây số, giải phóng Minsk và tiến sát biên giới Đức. Ở Berlin, nỗi lo sợ lan khắp các hành lang quyền lực. Ai cũng hiểu, khi tuyết rơi mùa đông tới, quân Liên Xô có thể đã ở trước cửa Brandenburg.
Chiến thắng tại Belarusia không chỉ là một dấu mốc lịch sử, nó còn là minh chứng cho sức mạnh tổ chức, kỷ luật và hậu cần của Hồng quân Liên Xô trong giai đoạn cuối cùng của chiến tranh. Sau hơn 2 tháng chiến đấu, toàn bộ mặt trận phía đông của Đức đã sụp đổ. Những con số của chiến dịch Bagration đủ để cho thấy vì sao giới quân sự phương Tây gọi đây là thảm họa Belarusia và vì sao nó trở thành bàn đạp đưa Hồng quân tiến thẳng đến Berlin. Để quý vị có cái nhìn rõ hơn, hồ sơ quân giới xin tóm lược lại quy mô và kết quả của chiến dịch trong bảng tổng kết sau. Chiến dịch Bagration ngày 23 tháng 6 đến ngày 29 tháng 8 năm 1944. Quy mô lực lượng Liên Xô 2.331.700 quân, 5.818 xe tăng và pháo tự hành T-34/85, Su-76, ISU-152, 33.111 pháo các loại, 5.327 máy bay. Các phương diện quân tham gia: Belarusia 1, 2, 3 và Baltic 1. Đối thủ: Cụm tập đoàn quân Trung tâm Đức, 38 sư đoàn, 600.000 quân, 900 xe tăng, Panther, Tiger 1, 9.500 pháo, 800 máy bay. Địa bàn: Belarus, trải dài hơn 1.100 km mặt trận. Kết quả: tiêu diệt hoặc bắt sống 28 sư đoàn Đức, giải phóng toàn bộ Belarus. Mặt trận Đức bị đẩy lùi 600 km về phía tây, mở đường trực tiếp sang lãnh thổ Đức. Đầu năm 1945, tuyết tan dần trên những cánh đồng Ba Lan, để lộ những dải đất đầy vỏ đạn và thép rỉ. Từ hướng đông, Hồng quân Liên Xô tiến như cơn lũ. Từ hướng tây, quân Anh và Mỹ vượt sông Rai, áp sát biên giới Đức. Giữa hai cánh quân, đế chế quốc xã đang hấp hối. Sau chiến thắng Bagration, Hồng quân không dừng lại. Họ mở tiếp các chiến dịch Vistula Order, Đông Phổ và Silesia. Ngày 12 tháng 1 năm 1945, hơn 2,2 triệu binh sĩ Liên Xô cùng 6.000 xe tăng và 40.000 pháo đồng loạt tấn công từ Warsaw về phía tây. Đó là đòn mở màn cho hành trình tiến thẳng đến Berlin. Chỉ trong 2 tuần, họ xuyên thủng mọi phòng tuyến Đức, giải phóng hàng loạt thành phố Lodz, Poznan, rồi tới tận sông Oder, cách thủ đô Berlin chưa đầy 70 cây số. Trên tuyến đầu, xe tăng hạng trung T-34, phiên bản 85 lăn bánh qua những vùng đồng tuyết tan. Pháo tự hành ISU-152 rền vang phía sau, phá hủy từng bong ke bê tông. Trên không, máy bay cường kích Ilai-2 quét phá các đoàn xe tiếp tế Đức. Mọi thứ diễn ra với tốc độ chóng mặt đến mức nhiều đơn vị Hồng quân vượt xa kế hoạch ban đầu hàng chục cây số. Hitler gần như không tin nổi báo cáo từ mặt trận. Ngày 16 tháng 1, ông rút vào bong ke dưới lòng đất, hầm chỉ huy tại khu văn phòng đế chế, trung tâm Berlin. Từ đây, nhà độc tài khép mình khỏi thực tế. Trên mặt đất, tàn quân Đức phải đối mặt với một sự thật tàn khốc, họ đã kiệt sức. Còn trong lòng đất, Hitler vẫn ra lệnh phản công bằng những đơn vị không còn tồn tại. Tháng 3 năm 1945, khi quân đồng minh phương Tây tiến tới sông Rai, Hồng quân cũng bắt đầu triển khai cho chiến dịch cuối cùng, tấn công Berlin. Nguyên soái Georgy Zhukov, chỉ huy phương diện quân Belarusia số 1, sẽ đánh từ hướng đông qua sông Oder. Nguyên soái Ivan Konev, chỉ huy phương diện quân Ukraine số 1, sẽ tấn công từ phía nam, qua vùng Silesia. Còn phương diện quân Belarusia số 2 của nguyên soái Rokossovsky giữ vai trò chặn đường rút lui của quân Đức về miền Bắc. 3 mũi tấn công, 3 dòng lửa, cùng hội tụ về thủ đô của đế chế quốc xã. Địa hình phía đông Berlin hiểm trở. Sông Oder chảy song song với sông Neisse, tạo thành hai rào tự nhiên. Hai bên bờ là vùng đầm lầy, cánh đồng ngập nước và rừng lau sậy. Đức quốc xã tận dụng địa thế này, biến chúng thành hệ thống phòng ngự dày đặc với công sự, bãi mìn và hầm pháo liên hoàn. Mỗi làng mạc trở thành một pháo đài. Mỗi cầu bắc qua sông là một điểm tử thủ. Ngày 16 tháng 4 năm 1945, chiến dịch Berlin chính thức bắt đầu. Pháo binh Liên Xô khai hỏa suốt hơn 2 giờ đồng hồ, cường độ lớn nhất trong toàn bộ thế chiến. Trên mặt trận, hơn 40.000 khẩu pháo đồng loạt gầm lên, khiến bầu trời phía đông Berlin đỏ rực. Mặt đất rung chuyển như có động đất. Những quả đạn pháo chiếu sáng rực cả màn đêm, mở đường cho hàng nghìn xe tăng và bộ binh vượt sông Oder. Các đơn vị công binh bắc cầu phao trong mưa đạn. Nhiều binh sĩ gục ngã khi chưa kịp đặt chân qua sông. Nhưng dòng người vẫn tiến, từng nhóm một, từng đơn vị một. Những chiếc cầu phao tạm thời được thay thế bằng cầu gỗ, rồi cầu sắt di động. Khi mặt trời mọc, Hồng quân đã thiết lập được 3 đầu cầu vững chắc bên bờ Tây. Zhukov sử dụng chiến thuật bão thép, đẩy toàn bộ hỏa lực vào các ổ đề kháng Đức rồi cho xe tăng lao thẳng vào trung tâm phòng ngự. Phía Đức phản công bằng pháo chống tăng Park 75 ly và súng vác vai Panzerfaust do thanh niên von Sturm cầm tay. Nhưng không còn đủ đạn, không còn không quân, không còn hy vọng. Lực lượng thiết giáp Đức chỉ còn vài trăm chiếc, phần lớn là Panther và Tiger I, bị vây chặt trong khu vực Frankfurt an der Oder và Silow Heights. 3 ngày sau, ngày 19 tháng 4, Hồng quân phá vỡ tuyến phòng thủ cuối cùng tại Silow, cánh cổng phía đông Berlin. Chiến trường ngập khói đen, đất đá và xác xe tăng cháy rụi.
Zhukov báo cáo về Moscow, đường vào Berlin đã mở. Trong khi đó, ở phía nam, Konev cũng đánh bại tập đoàn quân Đức tại Bautzen và Dresden, rồi tiến nhanh lên phía bắc. Hai cánh quân, Zhukov từ đông và Konev từ nam, bắt đầu khép vòng vây. Berlin giờ nằm gọn trong gọng kìm thép. Ngày 25 tháng 4 năm 1945, lịch sử chứng kiến một khoảnh khắc chưa từng có. Tập đoàn quân cận vệ số 5 của Liên Xô gặp tập đoàn quân số nhất của Hoa Kỳ tại thị trấn Torgau, bên dòng sông Elbe. Những người lính hai phía bắt tay nhau giữa đống đổ nát, một biểu tượng cho sự đoàn kết của các nước đồng minh trong giờ phút kết thúc cuộc chiến. Không còn đường thoát, Berlin bị cô lập hoàn toàn. Cả thế giới hướng về thành phố này, nơi cuộc chiến vĩ đại nhất của nhân loại sắp kết thúc. Từ sông Oder đến sông Elbe, Hồng quân đã mở một hành trình dài 700 cây số, xuyên qua vô số chiến trường khốc liệt. Cuộc bao vây Berlin là minh chứng rõ ràng cho sức mạnh hợp đồng binh chủng và khả năng tổ chức chiến dịch quy mô chưa từng có của Liên Xô trong Thế chiến thứ hai. Để hình dung rõ hơn về tầm vóc của chiến dịch này, hồ sơ quân giới xin gửi đến quý vị bảng tổng hợp chi tiết các lực lượng, khí tài và kết quả then chốt trước khi Berlin thất thủ. Chiến dịch Berlin ngày 16 tháng 4 đến ngày 2 tháng 5 năm 1945. Lực lượng Liên Xô 2.500.000 quân, 6.250 xe tăng và pháo tự hành, 41.600 pháo, 7.500 máy bay chiến đấu. Lực lượng Đức khoảng 1 triệu quân, trong đó có 45.000 binh sĩ SS và Volsturm, 1.500 xe tăng và pháo tự hành, 10.000 pháo, 3.300 máy bay. Hướng tấn công. Phương diện quân Belarusia số 1, Zhukov, từ đông qua Shiloh Heights. Phương diện quân Ukraine số 1, Konev, từ nam qua Silesia. Phương diện quân Belarusia số 2, Rokossovsky, từ bắc chặn đường rút. Kết quả, đột phá tuyến phòng ngự sông Oder, Neisse. Bao vây hoàn toàn Berlin ngày 25 tháng 4 năm 1945. Gặp quân Mỹ tại sông Elbe cùng ngày. Chuẩn bị cho trận đánh trong nội đô, trận chiến cuối cùng của Thế chiến II tại châu Âu. Khi chiến dịch Bagration kết thúc, chiến trường châu Âu thay đổi hoàn toàn. Đức Quốc xã mất gần một nửa quân lực ở phía đông. Mặt trận Liên Xô giờ chỉ còn cách Berlin hơn 700 cây số. Nhưng phía trước là hàng loạt tuyến phòng thủ kiên cố, nơi Hitler tuyên bố sẽ giữ từng tấc đất bằng máu cuối cùng. Mùa đông 1945. Tuyết tan chậm trên những cánh đồng Ba Lan, để lộ những chiến hào sâu, những cây cầu sập và xác xe tăng cháy đen. Trong bức tranh tàn khốc ấy, Hồng quân chuẩn bị cho trận chiến cuối cùng. Từng đoàn xe cơ giới nối dài trên đường đất, mang theo hàng triệu tấn đạn, nhiên liệu và nhu yếu phẩm. Từ mặt trận Vistula, những đội hình khổng lồ bắt đầu di chuyển về hướng Tây. Ngày 12 tháng 1, cuộc tấn công mới mở màn. Hơn 2,2 triệu binh sĩ Liên Xô, 6.000 xe tăng và 40.000 pháo đồng loạt khai hỏa. Trong vòng vài giờ, các tuyến phòng thủ Đức bị chọc thủng. Trên tuyết trắng, những hàng xe tăng hạng trung T-34 phiên bản 85 lăn bánh, để lại sau lưng khói đen và thép vỡ. Những đơn vị Đức còn sót lại chống trả trong tuyệt vọng. Pháo chống tăng Park 75 ly ẩn trong làng mạc bắn thẳng vào đội hình Liên Xô. Nhưng từng đợt tấn công của Hồng quân như cơn sóng tràn, cuốn đi mọi phòng tuyến. Các thị trấn lớn như Lodz, Poznan lần lượt bị chiếm. Đến cuối tháng 1, tuyến phòng thủ Vistula, Oder đã tan vỡ. Những người lính Liên Xô đầu tiên nhìn thấy sông Oder. Dòng nước rộng và lạnh chảy uốn quanh những ngọn đồi thấp phía đông Berlin. Đây chính là cửa ngõ dẫn vào thủ đô của đế chế Đức Quốc xã. Nhưng vượt sông không hề đơn giản, nước xiết, bờ đối diện là pháo đài tự nhiên được Đức củng cố suốt nhiều năm. Các đơn vị công binh bắt đầu nhiệm vụ nguy hiểm. Họ phải bắc cầu phao trong mưa đạn và bùn lạnh. Mỗi khối phao, mỗi tấm ván gỗ đều được lắp ghép trong đêm. Nhiều người ngã xuống dòng nước đen mà không bao giờ trở lại. Nhưng bằng ý chí sắt đá, những cây cầu dần xuất hiện giữa khói lửa. Đêm rạng sáng 16 tháng 4, bầu trời phía đông Berlin rực sáng. Hơn 40.000 khẩu pháo của Hồng quân đồng loạt khai hỏa. Mặt đất rung lên như động đất. Đây là cơn mưa đạn pháo lớn nhất trong toàn bộ thế chiến. Chỉ trong vài giờ, cả khu vực Shiloh Heights, cánh cửa phía đông Berlin, bị phủ trong biển lửa. Phía Đức, tướng Heinrich đã dự đoán trước đợt pháo kích. Ông ra lệnh cho quân rút khỏi chiến hào trước giờ pháo nổ, khiến đòn đầu của Liên Xô tốn nhiều đạn mà ít thiệt hại. Khi Hồng quân tràn lên, quân Đức quay lại vị trí cũ, nổ súng dữ dội. Trận Shiloh Heights trở thành một trong những trận đánh đẫm máu nhất của chiến dịch Berlin. 3 ngày liên tiếp, từng mét đất được giành giật trong bùn, khói và mùi thuốc súng. Xe tăng Liên Xô bị chặn bởi hố chống tăng và mìn dày đặc. Pháo binh Đức từ đồi cao bắn trúng từng hàng xe. Nhưng Hồng quân vẫn tiến lên, từng bước, dưới sự yểm trợ của không quân. Những chiếc máy bay cường kích Il-2 bay thấp, ném bom dọc theo tuyến phòng thủ. Cả sườn đồi biến thành cơn bão lửa. Đến ngày 19 tháng 4, tuyến Shiloh bị phá vỡ. Zhukov lập tức cho xe tăng và bộ binh mở đường tiến về phía tây. Các đơn vị của Konev từ miền nam cũng vượt sông Neisse, tạo thế gọng kìm bao quanh Berlin. Ở phía bắc, Rokossovsky siết chặt vòng ngoài để ngăn quân Đức rút về. Cùng lúc đó,
quân đồng minh từ hướng Tây vượt sông Rai, tiến vào miền Trung nước Đức. Chỉ còn vài trăm cây số nữa là hai mặt trận gặp nhau. Trước mắt Hitler, bản đồ chiến tranh giờ chỉ là những mảng đỏ rực của Hồng quân đang tràn tới. Ngày 25 tháng 4, tại thị trấn Torgau bên sông Elbe, một nhóm trinh sát Liên Xô gặp đơn vị Mỹ đầu tiên. Cái bắt tay giữa hai người lính, một đến từ Siberia, một đến từ Texas, trở thành biểu tượng cho sự đoàn kết của đồng minh. Trên mặt đất, chiến tranh gần như đã kết thúc. Chỉ còn lại Berlin, thành phố cuối cùng, biểu tượng cuối cùng của quyền lực phát xít. Trong các bong ke ngầm, Hitler và bộ tham mưu cố tìm cách phản công. Nhưng mọi liên lạc đã bị cắt. Các tuyến tiếp tế không còn. Pháo Liên Xô đã nã thẳng vào trung tâm thành phố. Mỗi giờ trôi qua, Berlin lại chìm sâu hơn trong khói đen và sợ hãi. Khi hai cánh quân của Zhukov và Konev gặp nhau ở phía nam thủ đô, vòng vây đã khép kín. Từ trên không, Berlin chỉ còn là một vòng lửa khổng lồ. Trong ánh sáng đỏ của buổi hoàng hôn, những người lính Liên Xô nhìn về phía xa, nơi bóng những tòa nhà thủ đô hiện lên giữa khói dày. Họ biết, chặng đường cuối cùng đang ở ngay trước mắt. Phía bên kia, người dân Berlin bắt đầu rời khỏi nhà. Những đoàn người tản cư mang theo hành lý, chạy giữa tiếng đạn rít. Nhiều người không còn nơi để đi. Thành phố sắp trở thành chiến trường và không ai có thể dừng lại bánh xe của lịch sử. Đêm đó, trong sở chỉ huy Liên Xô, các nguyên soái ký vào bản mệnh lệnh mới. Dòng chữ ngắn gọn nhưng mang sức nặng của cả cuộc chiến. Mục tiêu: Berlin. Berlin, trái tim của đế chế, giờ chỉ còn là đống tro tàn. Trên bầu trời, máy bay Liên Xô bay vòng, ném xuống những đợt bom cuối cùng. Mỗi tiếng nổ là một dấu chấm hết cho kỷ nguyên kéo dài 12 năm của Hitler. Dưới mặt đất, hàng trăm nghìn người đang chiến đấu hoặc chờ chết trong một thành phố không còn lối thoát. Ngày 26 tháng 4, các đơn vị đầu tiên của Hồng quân tiến vào ngoại ô Berlin. Những đoàn xe tăng T-34 và IS-2 lăn bánh qua các khu phố nát vụn giữa tiếng đổ sập của gạch và thép. Quân Đức dựng chứng ngại khắp nơi, xe điện, bao cát, thậm chí là quan tài. Họ biết không còn gì để mất. Pháo binh Liên Xô bắn thẳng vào từng tòa nhà. Mỗi dãy phố trở thành một pháo đài, mỗi tầng nhà là một chiến tuyến. Từng mét đất được giành giật bằng máu. Đạn Panzerfaust của quân Đức xuyên qua những con phố hẹp, phá hủy hàng trăm xe tăng. Đáp lại, Hồng quân dùng pháo 122 ly bắn thẳng vào cửa sổ, biến cả tòa nhà thành biển lửa. Trong tiếng gầm rung trời, những người lính Liên Xô tiến lên giữa khói bụi. Họ băng qua quảng trường Alexanderplatz, qua cầu Mốt, qua từng đoạn phố đổ nát. Không ai nói gì nhiều, chỉ có tiếng giày đạp lên gạch vụn và hơi thở nặng trĩu của những con người đã chiến đấu quá lâu. Phía dưới lòng đất, người dân Berlin sống trong sợ hãi. Họ chen chúc trong bong ke, nghe tiếng pháo nổ ngay trên đầu. Nhiều người mang theo di ảnh, tượng thánh, hoặc chỉ là mẩu bánh cuối cùng. Không còn ranh giới giữa dân thường và chiến binh, chỉ còn bản năng sinh tồn giữa đống đổ nát. Trong văn phòng ngầm của đế chế, Hitler vẫn tin rằng kỳ tích sẽ xảy ra. Ông ta ra lệnh cho quân phản công tưởng tượng, cho những sư đoàn không còn tồn tại. Bản đồ trên tường đã lỗi thời, nhưng những mệnh lệnh vẫn được phát đi đều đặn. Sự im lặng trong bong ke chỉ bị cắt ngang bởi tiếng pháo mỗi lúc một gần hơn. Ngày 28 tháng 4, Hồng quân đã tiến đến Reichstag, tòa nhà quốc hội cũ của Đức. Đó là biểu tượng cuối cùng của quyền lực phát xít. Quanh khu vực, hàng nghìn lính Đức và lực lượng SS cố thủ. Họ biết trận chiến này không thể thắng, nhưng vẫn chọn chiến đấu đến viên đạn cuối cùng. Cuộc tấn công vào Reichstag bắt đầu trong biển khói và tiếng súng. Pháo tự hành Liên Xô nã đạn vào tầng trệt. Tường nứt, trần sập, khói tràn ngập mọi lối đi. Từng tổ xung kích Hồng quân tràn vào, cận chiến bằng lưỡi lê và lựu đạn. Tiếng hò, tiếng súng, tiếng sập nhà hòa thành một âm thanh duy nhất, tiếng của lịch sử đang đổi hướng. Giữa đêm, những người lính Liên Xô dựng tạm lá cờ đỏ đầu tiên trên ban công tầng 2. Nhưng nó nhanh chóng bị đạn bắn nát. Sáng hôm sau, họ lại leo lên, băng qua cầu thang đổ, xuyên qua lửa khói. Hai người lính mang lá cờ thứ hai, bám vào mái vòm, cắm xuống giữa gió và lửa. Khoảnh khắc ấy, cả thế giới như nín thở. Lá cờ đỏ tung bay giữa khói xám, biểu tượng của chiến thắng và của cái giá phải trả. Phía dưới, hàng nghìn thi thể nằm lại giữa quảng trường. Đạn vẫn bay, nhưng trận chiến đã kết thúc. Quân Đức bắt đầu tan rã. Từng nhóm nhỏ buông súng, hoặc tìm cách trốn trong những tầng hầm tối. Những tiếng súng cuối cùng vang lên chỉ còn là tuyệt vọng. Trong bong ke của văn phòng đế chế, Hitler im lặng ngồi bên bàn. Gương mặt ông ta xám như tro. Tin tức Himmler tìm cách đầu hàng riêng đã khiến mọi niềm tin sụp đổ. Buổi sáng ngày 30 tháng 4, ông ta cưới Eva Braun, người phụ nữ đã ở bên cạnh mình 14 năm. Chiều cùng ngày, cả hai chọn cách rời khỏi thế giới bằng thuốc độc và súng lục. Những người hầu trung thành thiêu xác họ trong sân, giữa tiếng đạn rơi và khói đen dày đặc. Đêm đó, các tướng lĩnh Đức còn lại cố gắng thương lượng. Nhưng Hồng quân không đàm phán. Lệnh của Stalin rất rõ ràng, đầu hàng vô điều kiện. Ngày 2 tháng 5,
Berlin chính thức im tiếng súng. Tư lệnh phòng thủ thành phố, tướng Weiling, ra lệnh giương cờ trắng. Những người lính Liên Xô đứng giữa đống gạch vụn, nhìn lên lá cờ đỏ trên mái vòm Reichstag. Không ai nói một lời. Chỉ có gió thổi qua những tòa nhà đổ nát và mùi khói chưa tan. Họ hiểu, chiến tranh đã kết thúc, ít nhất là ở châu Âu. Nhưng trong lòng mỗi người, ký ức về máu, khói và những người đã ngã xuống sẽ không bao giờ biến mất. Cùng lúc đó, hàng trăm nghìn tù binh Đức được tập hợp. Những đoàn xe chở người bị thương rời khỏi thành phố. Trẻ em, phụ nữ, binh lính, tất cả bước đi lặng lẽ giữa đống tro tàn của thủ đô từng kiêu hãnh nhất châu Âu. Cả thế giới lặng im, nhìn Berlin rơi vào tay Hồng quân và nhìn chủ nghĩa phát xít sụp đổ trong chính nơi nó sinh ra. Khi khói lửa tắt dần trên bầu trời Berlin, một kỷ nguyên đã khép lại. Chiến dịch Berlin không chỉ là trận đánh cuối cùng, mà còn là cuộc đối đầu biểu tượng giữa hai thế giới, độc tài và tự do, chiến tranh và hòa bình. Những con số sau đây là minh chứng cho quy mô và mức độ khốc liệt của trận chiến, cũng như cho thấy cái giá mà cả hai phía phải trả để chấm dứt một thời đại. Trận Berlin ngày 25 tháng 4 đến ngày 2 tháng 5 năm 1945. Lực lượng Đức khoảng 325.000 người, gồm quân đội chính quy, SS, cảnh sát và dân quân Volksturm. Lực lượng Liên Xô hơn 2.500.000 quân, 6.250 xe tăng và pháo tự hành, 41.600 pháo, 7.500 máy bay. Địa hình chiến đấu, đô thị dày đặc, nhà cao tầng, đường hẹp, cầu sông Spree và kênh Landwehr là rào cản chính. Phương tiện chủ lực Liên Xô, xe tăng T-34/85, IS-2, pháo tự hành Su-76, ISU-152, pháo 122mm và 152mm, máy bay In-2 và IAC-9. Kết quả, Berlin thất thủ ngày 2 tháng 5 năm 1945. Hitler và các lãnh đạo Đức Quốc xã chết hoặc bị bắt. 78.291 binh sĩ Liên Xô hy sinh, 274.000 người bị thương. Khoảng 100.000 binh sĩ Đức chết và hơn 300.000 người bị bắt. Tháng 5 năm 1945. Khói súng tan dần trên bầu trời châu Âu. Những lá cờ đỏ tung bay trong gió, xen giữa khói và bụi của một thế giới vừa được tái sinh. Chiến dịch Berlin khép lại, mang theo sự sụp đổ của đế chế quốc xã, kẻ đã đẩy nhân loại vào 6 năm tàn khốc. Ngày 7 tháng 5, tại thành phố Reims, đại diện của Đức ký bản đầu hàng sơ bộ trước phe đồng minh. Nhưng Stalin yêu cầu một nghi thức chính thức diễn ra ngay tại Berlin, nơi chiến tranh thực sự kết thúc. Tối ngày 8 tháng 5, trong một tòa nhà đổ nát ở ngoại ô Kassel, thống chế Wilhelm Keitel cúi đầu ký văn bản đầu hàng vô điều kiện trước nguyên soái Georgy Zhukov, đại diện cho Liên Xô. Chiến tranh tại châu Âu chính thức chấm dứt vào rạng sáng ngày 9 tháng 5 năm 1945. Những người lính Liên Xô và đồng minh cùng ôm nhau giữa đống tro tàn. Trên khuôn mặt sạm nắng của họ là niềm vui xen lẫn nỗi đau. Hơn 78.000 người Liên Xô đã nằm lại quanh Berlin. Hàng triệu người Đức, Ba Lan, Belarus, Ukraine đã chết trong cuộc chiến này. Mỗi viên gạch, mỗi dãy phố đều mang trong mình ký ức về những linh hồn không bao giờ trở lại. Thế giới bước sang kỷ nguyên mới. Bản đồ châu Âu được vẽ lại, chiến tuyến lệnh hình thành và nhân loại bắt đầu hành trình tái thiết trên đống tro tàn. Chiến thắng Berlin không chỉ là chiến thắng quân sự mà là minh chứng cho ý chí, nghị lực và khát vọng tự do của con người trước bạo tàn. Từ tàn tích của chiến tranh, một thông điệp vang lên. Không có lý tưởng nào đáng để đổi bằng máu của hàng triệu sinh mạng. Hơn 7 thập kỷ trôi qua, Berlin đã hồi sinh, nhưng những tòa nhà mới vẫn đứng trên nền đổ nát cũ. Những bảo tàng, nghĩa trang và tấm bia khắc tên vẫn nhắc nhân loại nhớ về cái giá của chiến thắng. Vì hòa bình không tự nhiên mà có, nó được xây từ ký ức, nước mắt và lòng kiên định không bao giờ được quên. Hồ sơ quân giới tin rằng, nhìn lại quá khứ không phải để khơi gợi hận thù, mà để hiểu giá trị của hòa bình hôm nay. Nếu bạn yêu lịch sử, hãy đăng ký kênh, nhấn chuông theo dõi để cùng chúng tôi khám phá thêm những hồ sơ quân sự đã thay đổi thế giới. Vì chỉ khi hiểu được chiến tranh, con người mới thật sự biết trân trọng hòa bình. Those who remember war cherish peace.